Yeah. Hay quá rồi. Nghe cũng thành chân thật. Rồi đi sang chơi không mà cuối cùng lại bây giờ đã sang cái nơi rồi đấy. Đã được đón quả, ở đây nhiều quả. Chương trình lốt xe lên. Một xe Northern 901, 2 xe Husky 701 và xe gì đấy? Jaguar 450. Cái này chỉ để nghịch đất thôi đúng không? Xe này là mang cho phim nữa hả? Anh Pierre là thành nhau. À ok. Em muốn đi xe này nữa. Phải mang 2 xe. Bây giờ mang con xe Husqvarna 701 này qua cho Rohan trở lên xe tải của Rohan, còn mình xong mình sẽ đi lấy con xe mà mình sẽ chạy. Đây là xe Việt em của Quân CRF 300. Hello Việt. Rowan đi 890 của nó, nhưng mà cái trailer của nó chở xe đấy với cả xe của anh, để anh chở cái này nấu ăn với cái này. Thì không nhưng anh mình số cái thì nhiều quá. Đang setup đồ và hiện nay con xe của tôi được setup theo phương pháp như này. 2 túi bên. Đây là gồm có túi ngủ và chăn các thứ. Đây là áo mưa. Đây là con lều. Bên này là các loại đồ hộp thức ăn, thực phẩm ở trong này và chảo chiếc. Bên này là có một con bình nước 2 lít nằm ở dưới này, sơ cua. Trong này sẽ để quần áo. Trên đây có một con túi để sạc điện thoại riêng nữa. Tôi sẽ học briefing. Đây, Việt Nam, anh Long bay từ Việt Nam. Bay từ Sài Gòn. Bay qua đây. Melbourne. Ok. Anh Quân và anh Rohan sống ở Melbourne. Anh Phil đi từ Gold Coast. Gold Coast đi từ trên này. Bay đến đâu? Bay xuống đây, Adelaide ở khoảng này. Ok. Ngày mai anh Long, anh Quân và anh Rohan lái xe từ nhà từ Melbourne gặp nhau ở Ballarat. Từ Ballarat đi tới Mount Barker. Là đón anh Phil hạ cánh ở đấy. Xong đi tiếp lên xe luôn, đi đến Clare, ăn tối ngủ đêm đây. Đây là 867, 872 cây ngày mai. Xong rồi ngày hôm sau lái xe tiếp lên đến Alpana Station. Ok. The Flinders Ranges, South Australia. Rồi. Đỗ xe ở đây, cho xe máy xuống và ngày hôm sau bắt đầu đi xe máy. Đi xe máy thì chúng ta đi như thế này. Đây là toàn bộ hành trình của chúng ta, 5 ngày khác nhau. Ngày 1 là màu xanh lá cây này. Ngày 2 là màu xanh lá mạ. Cũng đi từ đây. Chạy vòng đây. Ngày thứ 3 cho hết cả đồ camping, hành lý lên, thức ăn, nước uống, xăng dự trữ lên xe. Đi lên màu vàng này. Đi lên phía đông bắc. Đi đến đây Akarula, thị trấn rất xa. Xong ở đây vòng mấy đường vàng này. Xong cắm trại ở đây, điểm này giữa điểm giao giữa vàng và tím nữa này. Bởi vì màu tím là ngày thứ 4. Ok. Đi thì đi đến đây, ngủ đây, cắm trại ngủ đây. Ok. Rồi ngày thứ 5 là đường màu xanh. Đi ngược ra đoạn đấy, về trại chỗ mình để xe track lại. Để xe track lại. Ok. Cho xe máy lên, cho đồ lên, rồi ngày hôm sau đi về. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Mai lên đường 7 giờ sáng, lái xe đi. Chấp nhận. Anh em đang trên đường từ nhà đi đến điểm hẹn với cả Rohan. Đây, xe của Rohan đây rồi. Hey, good morning. Morning, how are you? Good, how are you? Yeah, good, ready to go, mate. Yeah? Yeah, so far, I haven't forgotten anything. Đó, có cà phê ở đây để nêu này. Đấy, trước mặt kia có biển kìa. Nêu kìa, màu xanh. Ok. Đây là quán Việt Nam nhé. Đi ăn giữa cho Nhiêu đấy à? Tên là Nhiêu à? Ok, dừng lại đây đổ xăng vào ăn trưa. Và đang nghe nhạc của Gata đây. Ban nhạc này là bạn nào không biết, nhưng mà
Đây, xin giới thiệu tay trống của ban nhạc Kata đây đây. Xin chào các bạn. Còn đây là tay bass của ban nhạc Kata đây. Đấy, đừng đùa. Rất khiếp. Đấy. Lunch. Đang chủ động. How's the trip going so far, mate? Not as bad as I think it would be. Searched or? Yeah. Continue on B31 for 2 kilometers. Mấy anh em vừa tới motel. Chỗ này tên là Flair Central. Bây giờ đi ra kiếm gì ăn. We made it. Một xe, hai xe được không? Trong dự phòng. Đổ xăng cho xe máy luôn ngay tại đây. Trăm km thì cũng thấy khu dân cư thì mấy cả. Hawker này là chỗ là Watch out with the cat then. trung tâm của cái Flinders Ranges. Vừa tuần trước lại Quân lại đi với gia đình đến đây bằng trip đi ô tô đúng không? Thế buồn cười, không đi thì không sao, mà đi phát thì phải đi 2 chuyến, một chuyến đi bằng ô tô xong ngay tuần sau vừa đi ô tô về lại đi tiếp bằng xe máy, đúng không? Hầm thế nhỉ? Trong vòng 1 tuần vừa rồi đi cái tuyến đường này L3. Kìa 4 con kìa. Như là The Beatles ấy nhỉ, Abbey Road đấy. That's cool. Emus crossing. They saw you coming, Quan. They're just waiting for you to come by. Oh, they're changing their mind. They're changing their mind. They were across and now they're not. 4 con đà điểu đang đi qua đường. 4 con à? Yeah. Bye-bye. And then suddenly, out of the silence and serenity of the wilderness, comes you swearing over the radio. Một chỗ dừng chân ngắm cảnh tên là Hook. Những cái đá ở đây là từ 1.000 đến 500 triệu năm trước. Các lớp đất đá vỏ trái đất hình thành đây như này. Your destination is on the left. Đến Alpana Station. Hey. There you go. Charming spot. Up to there, back out, and then come out onto the Parachuna Gorge Road again. So you boys happy with that? Yep. Plan for two. Phòng ở Alpana Station này. 7 phòng. 7 phòng, mỗi phòng 2 giường như này. Ai thích ở đâu thì ở. Có cả chỗ để barbecue này. Đây là chiếc Honda CRF 300L. Chiếc mà mình sẽ chạy chiếc xe nhỏ nhất và nhẹ nhất ở đây. Husqvarna Northern 901 của Quân. Hello Quân. Yeah. Đây là chiếc Husqvarna 701 Enduro, xe của Quân. Nhưng mà đợt này Finn sẽ chạy xe này. Và KTM 890 Rally của Rohan. Giờ anh em sẽ chạy thử một vòng quanh khu này. Giờ mình mới làm quen xe đây. Anh em vừa setup các đồ intercom mãi bây giờ vẫn còn chưa connect hết vào. Hey guys, sometimes you hear me talking blah blah nonsense. It's me talking to the camera, okay? No problem. Thank you. I'm sure it's not nonsense. Put it this way, mate. Your English is much better than my Vietnamese. All right. Wow, big rock.
Hiểu sao mình ở rất xa sang đây mà đường đất nước bao nhiêu đường đẹp mà mấy người dẫn mình đi vào cái chỗ nó không có đường gì cả, không hiểu như nào. Đây là chó chăn cừu Australia, rất là đẹp. It's a beautiful day. I'm looking forward to it, Quan. What's up for? We're heading to Willow Springs Station to ride the famous Skytrack private track on their property. Quân vừa giải thích là ngày hôm nay mình sẽ rời Ampana Station để đi một cái cung khoảng 70 km. Tên là cung gì nhỉ con nhỉ? Skytrack. Skytrack là Willow Springs Station. Willow Springs Station. Cung này rất là đẹp và nhưng mà cũng khó đúng không? Hơi khó một chút, nhất là 20 km cuối là rất là khó, hơi lo lắng tí. Ok, chơi thì chơi. Willow Springs là một cái khu đất tư nhân rộng khoảng độ 250.000 km². Họ nuôi chăn thả gia súc như là cừu hay là dê. Ngoài ra thì họ có tổ chức một cái tuyến để cho đi dã ngoại, đi cắm trại, tham quan, ngắm cảnh, chụp ảnh các thứ bằng xe địa hình 4x4. Và họ yêu cầu là khi mà các xe tư nhân vào đây tự đi thì xe phải có chế độ cầu chậm và người lái xe cũng phải có kinh nghiệm lái off-road nhất định. Ví dụ như bọn mình đi xe máy vào đây thì sẽ phải trả 50 đô cho một xe và cũng phải đi theo đường chứ không được tự tiện đi ra ngoài lung tung. What's the name of this hut? Just name it. Just long. Long. He's come a long way. Long hut. Long hut. Okay. Trưa của anh em xã Tí Tắc ở miền Nam nước Úc, cá hộp, bánh mì các kiểu. Cái tuyến Skytrack này nó dài khoảng độ 80 km và khi mình đến check in ở chỗ văn phòng ấy, thì họ sẽ đưa cho mình một cái bản đồ có ghi rất là chi tiết những cái điểm và trên tuyến đường sẽ có những cái bảng đánh số để mình biết là mình đang đi đến đâu rồi. What's this place called? Nathan's Knob Lookout. Next couple, that will sort you out. We're at the notorious Lock Gate, checkpoint 42, beginning of the challenging section on the Skytrack. Sau điểm 42 đoạn tới đây là sẽ là đoạn có vẻ khó nhất ở đây.
đợi anh em đóng cọc nó đi tiếp. Đoạn này bắt đầu vào những đoạn có đường dốc lên và bắt đầu đá khá to, đi bắt đầu hơi vất vả một tí. Đây là cái chỗ mà ở trên bản đồ người ta ghi là xe 2 cầu là phải gài sang chế độ 2 cầu chậm. Mấy cái action camera như là GoPro các thứ thì khi quay như này nó không thể nào thể hiện được cái độ dốc và độ sóc nảy của cái đường, tại vì là cái chống rung của nó quá tốt rồi, với cả cái góc rộng của nó mình không nhìn thấy được cái độ nghiêng. Đang đi đến đoạn khó này thì nghe từ trong bộ đàm Rohan nói là tôi ngã xe rồi, thế là anh em dừng lại đợi. I'm okay, I managed it. Sau đoạn dốc lên thì lại là đoạn dốc xuống, nên anh em lò dò đi xuống. Cái xe Honda CRF này nó mặc định của nó lúc nào nó cũng bật ABS lên, cứ mỗi lần mình tắt máy rồi mở máy lại là mình lại phải giữ để tắt cái chế độ ABS đi. Every time I stall, the ABS comes on again. Yeah, we stop here. We stop here. I dropped the bike. Long's just dropped the bike trying to do a U-turn, so I might just go up there and see if he needs help. Yep, show me. I'll stay here. Okay, got the bike up. No worry. Khi mà gặp những người trông coi ở chỗ này thì họ có dặn là đoạn chỗ 20 km cuối nó hơi khó, nhưng mà nó sẽ có một cái đường để mình có thể đi tắt, đi sang một cái đường khác sẽ về văn phòng gần hơn. Right. Maybe this is the Chicken Owl Road. Chỗ này là đường đi tiếp, còn nếu mà sợ quá thì đi về đường này để trốn ra cách được một đoạn khoảng 20 km cuối cùng. Nhưng mà có vẻ ở đây anh em không có ai Chicken Owl cả. Ok, anh em đi đường này. This is ridiculous. Oh, you off again? Oh. I'm off through. Vừa nghe trong bộ đàm Rohan nói I'm off, là mình off luôn. We go. Where's Rohan? He's in front. Nice. Now, jump on. Jump on. Yep. Chắc phải dắt lên rồi. Đoạn này có dốc. Anh em ngã. Rohan ngã trên kia, mình ngã dưới. Where's Rowan? Over there. Good. I think we need to help him first. Yeah. I don't remember. Chuck's bike has a orange windscreen. As I come closer,
The bash plate facing up. Toàn đá to vật vã và bây giờ chỉ dốc vãi cái trường. Cách mấy mét mà dốc qua cả mặt mình rồi. How stupid is that? What happened, mate? Right, let's Got a damaged wrist. Dắt tốt chứ. Được cái xe nhẹ dắt được. Từ đây lên thì ok hơn. À, có đau gì không? Hả? Đau gì không? Bên kia. Kia nhá. Right, that's what we do. Oh, I needed that too. Whatever it is. Let's have a look. Đây là điểm checkpoint số 45. Một điểm view gì đấy. Đây có quả xe địa hình đỉnh cao, xe địa hình Skytrack bánh bằng gỗ. Xe địa hình chắc chắn rồi, tại vì là nó ở trên đỉnh của chỗ địa hình như này. Đoạn vừa rồi độ khó là mấy trên 10? Khoảng độ 5 trên 6. 5 trên 6 à? Really? So very difficult, right? I good at riding 5 out of 6. Times of difficult. Yeah, if I said to Long, if you had beginner, intermediate, advanced, expert, it's probably intermediate to advanced. Line up this arrow here. This arrow here. Sunset will be over there, correct? Yep. That way. This place is massive, isn't it? 60,000 hectares. Yeah. Yeah, boy. Do I look like I know what I'm doing? Đoạn này là point số 48, anh em đang viết sổ lưu niệm. Mình viết tí bằng tiếng Việt rồi cho nó oách. Đoạn vừa rồi hơi bị khiếp nhưng mà là trải nghiệm thật là tuyệt vời. Long from Vietnam. Có mấy đoạn về sau lúc dốc xuống là mình bắt đầu hơi rén. Mình rón rén thành ra là càng rón rén nó càng ấy. Chứ còn nếu mà như lúc đầu ấy kiểu điếc không sợ súng ấy, cứ phi xuống thì không sao. Lúc đầu là mình điếc không sợ súng thật. Mình cứ phi mà nó thăng bằng. thế là đến lúc mình rón rén phát đổ xe mấy lần.
You right? You right, mate? Look at the size of that rock in front of you. Long, are you okay? Yeah, I tried to stop and I cannot put my foot down. Is that the one you hit? Yeah. Now you take revenge on this? If you can get like 3 meters further with all of us pushing, then I think you're a chance. Okay, so if the bike is not straight, the wheel's just going to spin. So I'm going to try and turn it at the same time, but you've got to try and keep it upright. All right. Okay, now. I'm going to lift it. We got it up the steep bit at least. Yeah. All right. I got it, bro. I got it, bro. Kiểu như chó sau khi đẩy con Spent. 890 rally này không được. Nhưng mệt đứt hơi cả rồi. Dốc quá. 1, 2, 3, lift. 1, 2, 3, lift. 1, 2, 3, lift. 1, 2, 3, lift. All right. Is that it? Alright, so you can come back here and help. Yep. Okay, everyone ready? Yeah. Okay. Let go of the clutch, let go of the clutch. Go to the clutch. You're not sealing it from there. Just a bit. Turn off. One, two, three, go. Stop here, let's pick it up. 1, 2, 3, go. Yeah. Let's try and get on. So you're planning on going straight up there, are you? I'm going to turn the ABS off. Yeah. Press and hold. When is it push it all the way up to there? Or Yep, just push. But I'll try and use the power as well. Not good.
Good throttle control, Quan. Nice work, buddy. Đoạn khó, muốn chưa hết. Đuối quá. Giờ đi bộ lên trên kia. Chỗ Quân chạy xe lên. Hoàn thành Skytrack Willow Spring. What do you think was the highlight of the day, Quan? You and me riding their bikes up the hill effortlessly. A man, Quan Lee. Chúng tôi đã về đến Ampara Station. Hay chạy từ đấy đi về là 170 cây. Trong đó 80 mấy cây là trong cái Skytrack đó. Không ngờ là nó cũng khó hơn mình tưởng tượng. Mà hóa ra là cả ba anh em ở đây cũng đều kêu là cũng chưa chạy cái gì là khó hơn như thế cả. Cheers. Cheers, mate. Cheers, well done. Well done. Memorable day. Yeah. Made it the whole way in one piece. Yeah. Great work. Another magnificent day in Flinders Ranges. Yeah. What's the plan today? We're about to find out. We're going out with the station's son on his own personal dirt bike. His reputation precedes him, having seen him on many videos, such as the famous Brent Pearson tour. And he's a killer on a dirt bike. Hôm nay anh em sẽ được anh John. John là con của chủ cái khu này dẫn đường đi, chỉ biết là đi off-road thôi. How long you reckon the tour with you will take today? Yeah, We'll say about 2 hours. Yeah, because Mount Samuel, I think people said it's about 4-hour ride. Is that about right? Or? Depends how much you want to stop. We tell people about 4 to 5 hours in a car. Done rain enough to grow the feed enough to keep that many Rain shot actually, yeah. So Đợi vừa rồi đá sắc quá, hoàn toàn lên dốc. Mình mà ngồi xuống là cái xe nó cứ muốn hất mình ra. Goes to show that the bike can do it all. It's all the rider's input that put it down. Mate, you were saying one hand off the bars, not two hands off the bars. That was incredible. Practice. Mấy anh em rất là ấn tượng với cả cách chạy xe của John, cho nên đi một lúc thì anh em dừng lại uống nước nghỉ và nghỉ ngơi. Left before the creek bed. Oh, he makes it look so easy. I'm going to have a go. All right, be ready to pick me up. Oh! Oh. Coming. Oh. Shit. You alright? How about your leg?
Alright. Cái khu Alpana Station này là một khu đất tư nhân rộng 20.600 hecta. Họ có nuôi một đàn cừu khoảng độ 4.000 con và mình nghĩ chắc là họ không thả nó đi lang thang ở đâu cũng không biết đường nào mà tìm. Ngoài ra thì họ có tổ chức các tour đi thám hiểm, đi cắm trại, tham quan bằng xe địa hình 4x4 hoặc là bằng xe mô tô. Có thể là có người hướng dẫn hoặc là mình tự đi. Bây giờ anh em đang bỏ xe để đi bộ lên một cái điểm cái gì đấy, đi bộ bằng cái giày mô tô này, không phải là tuyệt vời lắm. Đây nó là một cái hồ nước, cái vũng nước gì đấy. Ở trong cái hình ở nhà mình nó là cái như kiểu cái vũng nước trong vắt. Hôm nay lên thì ôi thôi không có nước. Anh em còn bảo là có đường đi xe máy từ trên kia xuống nữa. May là anh em đã không chọn đi đường đấy. Cái Alpana Station này thì nó nằm ở trung tâm của Flinders Ranges, là cái dãy núi lớn nhất ở miền Nam Úc. Dãy núi này nó trải dài khoảng hơn 430 km. Và dãy Flinders này là một trong những dãy núi lâu đời nhất trên thế giới. Nó được hình thành từ cách đây hơn 600 triệu năm. Đây là nơi mà duy nhất trên thế giới mà mình có thể thấy trình tự phát triển địa chất gần như là liên tục trong 350 triệu năm mà không có nơi nào khác ở trên thế giới. Cái điều này nó rõ ràng, nó hiển hiện như là ở cái Flinders Ranges này. Lại đi bộ và ngắm cảnh tiếp. Yeah. Đến một cái suối bé xíu xíu, có tí nước như này. Con chuồn chuồn đẹp quá. Hai cái chỗ nước mà anh em vừa vào thăm này người ta gọi là Blinman Pools, là mấy cái hồ Blinman rồi đấy. Bình thường các cái chỗ này là lòng suối đấy, nhưng mà bây giờ đang là mùa khô cho nên là hầu như là không có nước gì cả. Cái dãy Flinders này thì theo các nhà địa chất là ngày xưa là nó thuộc một vùng biển, xong rồi nó tụ trầm tích lại và tạo ra một cái lưu vực gọi là đường địa chất Adelaide. Rồi sau hàng trăm triệu năm thì các cái trầm tích nó được hình thành rồi tạo thành các cái núi và bị xói mòn rồi là xô lệch, đứt gãy rồi là nó nhô lên, nó tạo thành một cái cảnh quan gồ ghề chứa đầy là sa thạch, đá bùn, đá vôi rồi đá thạch anh các kiểu. Back on your maps, I think. Yep. Or you go this way about 3Ks or 4Ks or whatever it is. Chia tay với John để đi tiếp. Sau khi được John dẫn đi cái tour kia thì anh em tiếp tục đi sang một cái cung gọi là Mount Samuel. Nó vẫn thuộc Alpana Station nhưng mà ở bên đây thì anh em tự đi theo bản đồ và theo cái đường track ở bên này. Ở cái cung Mount Samuel Track này thì mình cũng thấy là ở trong cái giới thiệu họ lưu ý là cái mức độ gọi là challenging, thử thách hơn. Và những cái tour mà tự đi xe địa hình 4x4 gầm cao thì họ khuyến cáo là xe phải có chế độ 2 cầu chậm. Tại vì những cái chỗ dốc lên dốc xuống rồi đá lớn cái thứ của nó khó đi hơn. Xe bình thường thì sẽ không đi vào đây được. Đây là điểm nghỉ chân ăn trưa. Chỗ này có cây mát. Chỗ này là một cái lòng suối. Quân đang nghi là giảm sóc trước mà không cân, phải chỉnh lại. Sau quả ngã xe rồi. Mount Samuel view or what? What's the... Hang on. I have the map here.
View này, đẹp chưa? Okay, so I can confirm this is the summit. Đấy. Đây là vỏ trái đất nó xô vào nhau hàng 600 đến 800 triệu năm. Chỗ này là nó xô xong rồi có hai miếng nó đẩy nhau, thế là nó nhô lên như thế này. The summit of Mount Samuel Track. Các đường đứt gãy của vỏ trái đất nó xô lệch với nhau. À đây anh em đến rồi. Anh em tiếp tục lò dò đi theo các cái lạch nhỏ. Ở đoạn này thì mình thấy rất là rõ những cái lớp đá chồng lên nhau, đi qua rất là nhiều những chỗ như là lòng suối các thứ, nhưng mà không biết là bình thường thì ở đây nó có nước không, nhưng mà đợt này mình đi là hầu như tất cả các chỗ mà vượt qua suối là không có nước. I thought I was going to die too. Yeah, I got into neutral and then up. Hôm nay chạy đường này thì địa hình cũng khá là vất vả, tuy là không những đoạn dốc dựng đứng như là ở cái Skytrek ngày hôm qua, nhưng mà cũng rất nhiều chỗ đi lên xuống, có nhiều chỗ dốc cao, đá thì to. Chiếc xe CRF 300L này chạy thì máy nó cũng hơi yếu hơn so với cả mấy chiếc xe lớn kia của ba anh em còn lại, nhưng mà được cái thì nó cũng nhẹ, cho nên là mình đổ xe khá nhiều lần, nhưng mà mình nhấc lên cũng không đến nỗi mất sức bằng nếu mà mình đi cái xe mấy xe to kia. Xe này thì yên của nó cũng cao tới 870 mm, cao hơn cả cái xe mà mình chạy ở nhà là chiếc KTM 390 Adventure. Thì yên của xe đấy thì là 855 mm, cũng là tương đối là cao so với cả các cái xe bình thường rồi. Nhưng cái chiếc CRF 300L này nó còn cao hơn. Có những đoạn đi địa hình như là cát hay sỏi nhỏ như này đấy, anh em thì khá là chật vật khi mà điều khiển, nhưng mà Quân thì có vẻ rất là thích thú với cả với cái địa hình này. Anh Kiều phóng rất là nhanh, trong khi anh em thì bơi chật vật qua. Đã tới thị trấn, nơi khách sạn. Wow, hôm nay dễ hơn nhưng mà thật ra hôm nay vẫn khó. Nhưng mà chỉ có không có mấy quả dốc quá cao thôi, chứ còn mấy quả đá, đường đá vẫn khó. 2 ngày vừa rồi mình chạy coi như off-road nhiều hơn có khi cả 10 năm vừa rồi, 10 năm trước. Chờ đến 3 ngày tới. Đã dã rời ra phết rồi đấy, còn 3 ngày nữa. Lắp xe, đổ xăng, chỉnh xe các kiểu. Self-sufficient tomorrow. Yeah. Food, water, camping, tools.
tools, clothes, fuel Yeah. for 2 days. Yeah. Sáng ngày thứ 3 đã lốt hết đồ lên, lều, xăng dự phòng, quần áo, nước uống, thức ăn, ăn trưa, ăn tối các kiểu. Đồ còn lại sẽ bỏ lại vào 2 xe tải kia, gửi lại xe tải đây. Hey Ruby. Wanna go? We have maybe 40 kilos of extra weight on the back. But today we just go slow and steady. Mỗi xe thêm khoảng độ 30-40 cân nữa. Cho nên là sẽ khó chạy hơn, nhất là cái xe này nó nhẹ mà. Lốt nhiều đồ nặng ở đằng sau, lái nó khó hơn. Ngày hôm nay sẽ đi khoảng 240 cây. Đến đâu không biết tại vì tên khó đọc quá. We're going to Akarula. Akarula. Yep. We stop there for fuel, water, lunch maybe, and get into a loop called the Watupa Loop, which is supposed to be around 30 k's in there. That which takes us to the campsite for the night. Windows Hut campsite. It's supposed to be a really nice campsite, away from everything, everyone. Ok. Ngày thứ 3 chạy xe thì khác với cả 2 ngày trước. Địa hình hôm nay thì hầu như là những đường bằng phẳng, chỉ thỉnh thoảng hơi gồ lên gồ xuống một tí thôi, nhưng mà so với cả cái độ dốc lên dốc xuống của 2 ngày chạy hôm trước thì hôm nay nó là đường quá bằng phẳng. Thế cho nên là tất nhiên là anh em phải bày ra trò để nghịch. Anh em đang dừng nghỉ chân chụp hình một tí. Vừa mới chạy khoảng 90 km và không gặp một cái ô tô nào cả, không gặp một cái phương tiện nào khác luôn. Trước đây khi mà mình xem những bộ phim về vùng hoang dã, có những cái khung cảnh mà nhìn xa tít tắp, rộng tít tắp 360 độ, mình cực kỳ ấn tượng. Thì hôm nay thực sự là mình đã được chạy xe trong một cái khung cảnh như vậy. Trước đây mình đã lái xe ở bên Mỹ thì có những chỗ mà nó rất là rộng, xa ngút tầm mắt, nhưng mà đấy là đi ô tô. Còn đi xe máy, đi mô tô thì thực sự là hôm nay mình đã thực hiện được cái mong ước đấy. Thị trấn nhỏ Akarula, chạy 160 km mà đến khoảng độ km thứ 120 mới bắt đầu gặp một cái xe đầu tiên, sau đó gặp thêm khoảng 2-3 xe nữa. Còn bây giờ đến thị trấn này trông cổ cổ đẹp đẹp. Village Trailhead, xe ngựa cổ này. Quân với cả ông Phil rẽ vào đường làm tí off-road cho đỡ nhớ rồi. Còn mình với cả Rohan đến đây trước, đang ngồi uống cà phê đợi. Mấy hôm rồi mới được uống ly cà phê ngon này. Ở đây cà phê khá rẻ, 3 đô là chắc 60-70 nghìn. Chỗ này là đường walking trail, đường đi trail. Từ đây đi đây như kiểu trung tâm thị trấn ấy.
Nhưng mà có vẻ là đường treo cũng không phải là khó lắm, cho nên là toàn thấy các ông bà lớn tuổi đi. Đến giờ ăn trưa đấy, hơi đói đói rồi đấy. Anh chú kia đây rồi. Có một nhóm biker nữa đến đấy. The sharp bit, steep, and like big holes and massive rocks. I fell off. Well, I dropped back, and then Phil helped me pick it up, and then we sort of figured out a plan for me to slowly ride it up. Phil was right behind me, so he had to stop. So he lost his momentum. Yeah. So I had to try and move over a bit for him to get across. But he didn't have enough momentum, so he dropped the bike too. It's, you know, where we're peanut pal and Ruồi đậu khắp nơi. Cedric. Fly everywhere. Yeah. Tuna, đậu, nước chanh. Đây nó là tour ẩm thực rồi, ăn hơi nhiều đấy. 160 cây hết 5 lít 55, 13,38 đô. Ok, phải trả tiền. Thank you. Anh em đang tổ chức chui sống ảo check in ở đây. Akarula. Có cái Land Rover kìa, Land Rover Defender cũ cổ. Ở đây chỗ này là Akarula Station. Ok, đi tiếp. Yeah, I can see you on the right. So turn right. So the okay. Đến đoạn này anh em rẽ vào một cái đường hình như là đường tắt gì, chả hiểu anh em nói cái gì, nhưng mà mình kệ, mình cứ đi theo, đằng nào mình có biết đường gì ở đây đâu. Anh em lại có vẻ đi vào chỗ nó không có đường rồi đấy. À không, chỗ này thì vẫn gọi là đường này là đường ngon rồi đấy. Nếu mà so với cả mấy ngày vừa rồi thì chỗ này nó là đường đại lộ thênh thang rồi, đi giữa đồng không mông quạnh như này. Chỗ này có cả hàng rào đây này. What is it? Họp xuống cái này rồi. Đấy là lại bắt đầu đoạn đường đá. Đường này tiếng Anh gọi là gì hả Quân? Dirt road thôi đi. Đường dirt hơi bị đá một tí, dịch nôm na như vậy. Đuôi xe nặng quá, nó cứ lắc ra. Lại rocky rồi. Nhưng mà đường đá này đi còn sướng rất tỉ là mấy đường cát hôm qua. Ok, từ left. Campground. À ok. Đến chỗ cắm trại ngày hôm nay rồi. Có cả toilet mới xịn. Anh em đã đến bãi trại. Đây một bãi rộng thênh thang. Có cả chỗ để đốt lửa này, một chỗ này, 2 chỗ để đốt lửa trại ở đằng kia này. Có bàn, anh em có thể ngồi ngắm phố ở đây. Đây lẽ ra đây là suối đây, nhưng mà không có nước. Long live that legend. Yeah. The Australian outback adventure riding champion. Do I look like I know what I'm doing? You're killing it out there, mate. Killing it. You're sideways in the corners, over the rocks on the back wheel. Not bad for a beginner. What is this, day 3 now? So in 2 more days you have to be monoing through the gears. Oh, no. Stay on 2 wheels.
này vừa dặn là đi vào mấy cái cỏ, kể cả là cỏ này, mấy cái chỗ cỏ cao cao kia thì phải cẩn thận, phải có rắn. Nếu mà phải đi vào gần thì làm ồn thật nhiều à, bọn nó sợ, bọn nó chạy đi. Trước kia có thấy cái tháp không? Cái nhà, cái lán ấy. Nó đi vào ấy. Cái lán ấy, tên nó là lán của Grindel's Hut. Cái hut đấy thực ra book thì ở cũng được, nhưng mà lúc em xem thì người ta book mất rồi. Mới cả mình ở đấy gì, mình ở lều đi. Bây giờ sẽ đi một vòng để xem ai có cái setup lều gọi là thoải mái nhất. I haven't got my sleeping bag out. You could have at least 2 of you here. Yeah. Is that all sleeping bag? That great big thing there? Yeah. Mate, this is like a penthouse suite in here. Do you have a pillow as well? Yeah. Where's the pillow? I have a pillow inside this bag. I haven't put it out yet. Okay. All right. Right. Okay. Very nice. Very nice. This lemon kind of color scheme. I'm not sure if that's you know, it's not the really Australian outback style. Check it out. So his tent is Okay. Here we go. total 1.2 kilograms, Okay. including the pole and everything. The vestibule over there, he can keep his boots out of the rain. Nice. So even though it's a little smaller inside, it's useful outside. But I have to say his mattress looks more comfortable than yours. Yeah. All right, so I'm going to give this setup an 8 out of 10. Hang on, check out my pillow. Oh, what? Well, where's the pillow? Put in a dry bag, stuff my sleeping bag into the... You just squash it. You could, I didn't. Wow. I have pillow envy. I'm escalating his score from an 8 out of 10 to an 8.5 out of 10 just because of the pillow. By the way, just a point of note, when you're out here in the middle of the Australian outback and you need to cut your nails, when you have that urge to cut your nails, Yeah. you don't want to be caught out without nail clippers. Yeah. That's why you go camping with someone like Quan, because only Quan would bring nail clippers to the Flinders Ranges. All right, let's check out mine. So this is the first time I've ever used this rig. Okay. And I bought this specifically because when it's packed up, it's as short as possible and fits in the padding through. What do you have in here? Okay, so I've got a Cedar Summit mattress under here. Nice. And I've got, so this sleeping bag is rated, I think, a -8 proof. -8. And check this out. Looking good. And you have a pillow. This is my pillow. It blows up, but it claims it's got a lock system. It's supposed to lock. Lock what? Into the mattress. Oh really? Yeah. Lock into the Fix it into the mattress somehow. Nghe nói là cái nệm này nó hiện đại, nó có lock gối vào cái nệm, nhưng mà bây giờ các chuyên gia đang loay hoay và chưa biết cách để lock thế nào cả. Bộ này nghe nói là anh ấy mới đầu tư rất là xịn và cuộn lại nó nhỏ xíu và nó rất là nhẹ. Nói về độ xịn thì nó là cực kỳ xịn, nhưng mà anh bảo là lần đầu tiên dùng cho nên chưa biết cách dùng như nào cả. Còn anh Quân cũng vừa giới thiệu cái lều này của anh ấy là 600 đô. Cả cái lều, cả cọc kia các thứ có 1,2 cân. Và gập lại thì nhỏ bằng chai nước. Mua thế là hơi bị đắt. Mua thế hơi bị đắt. 100 đô mà được có 1,2 cân tiền lều. 600 đô được 1,2 cân tiền lều. Trông nó mong manh và vẫn như cái túi ni lông này. 600 đô. So my dear friend Chuck is well renowned, having the best of the best. The most pimped motorbike, the most bling gear, the most expensive fruit. He's even wearing a Red Bull KTM racing cap. Just like my sponsors. Have a look at this. This is about as cozy as it. Jesus, he's got his own blankie. It comes underneath the mattress. There's an insulation sun shield visor. What is that for? Whoa. It pinch the bed and reflects the heat back, mate. Oh wow. Is that so? When you fart, it bounces off the floor and It just resonates a bit longer, a little bit longer. it's like the whole tent just goes. Oh, and you've got one of Quan's pillows as well. No, that's mine. I recommend that to mine. I did forget my my kneel down step, but, just in case I'm feeling a little fragile, I can. What do you mean kneel in down on case? the way in. Mate, you're the most fragile camper I know. Guess what colour it is? Orange. KDM orange. Yeah. All right, 9 out of 10.
Well, actually, 9.5 for the step. Hang on. That looks like a very comfy mattress. How do you blow it up? So Kwan's asked a good question. How do we blow the mat up? There's two ways. One is with the built-in foot pump. Oh, wow. The other way is with the... Oh, wow. 10 out of 10. Give it to him. Yeah. All right. Bếp ga. Jet boy. Jet boy. Bao tiền? If you're camping, it has to be jet boy. Quảng cáo. Jet boy. Chiều với anh. Chỗ này được đấy. Đầu tư phức rồi. Nhiệt độ hôm nay để khoảng độ buổi tối sẽ xuống khoảng 9 độ. 9 độ 7 độ gì đấy. Có con lửa chạy tuyệt. Just a play of light and darkness, of night and day. Có quả mũ đẹp chưa? Mũ đêm làm ấm nóng luôn. Đây con. Cảnh bây giờ dỡ trại con. Mặc dù bây giờ mới có 6:45 nhưng mà anh đã nhổ trại rồi. Đây có cả toilet nữa này. Đường trail, đường đi bộ. Có các leaflet hướng dẫn này. Yeah, I think Jeff have to use. Hôm nay anh em sẽ chạy ngược ra một đoạn, xong rồi sẽ đi sang một cái đường khác để đi đến khu cắm trại tiếp theo vào buổi tối nay. Ở trên cái đường này mình thấy địa hình nó thay đổi liên tục. Cái màu ở dưới đường đất đá nó cứ từ màu vàng sang màu đỏ, xong sang màu trắng, xong sang màu xám. Có những đoạn nó sang cả màu tím luôn. Hôm nay tổ lái đến từ Việt Nam bám đuổi quyết liệt với cả các tay lái bản địa. Anh tỏ ra không hề náo núng. Thậm chí có những đoạn tổ lái CRF 300L anh còn phăng cầm cờ dẫn đoàn chạy trước, rất tự tin. Anh chạy như là có vẻ biết rõ mình đang làm gì. Thỉnh thoảng cũng có hơi trầy choạc một tí, nhưng mà anh tỏ ra không hề náo núng và luôn giữ vững tốc độ ở phía đằng trước. Cũng có đôi chỗ cũng hơi chập choạng một tí, nhưng mà anh đã tự tin cứu lại được ngay và lại tiếp tục phăng dẫn đoàn. Itninha Station là một cái trạm hình như là trước đây người ta dùng để trông coi chăn nuôi gia súc hay gì không biết. What am I going to do today other than what I did yesterday? Yeesh. Cái vùng Flinders Ranges này họ đã dùng làm bối cảnh cho rất nhiều bộ phim. Hình như là có đến 28 bộ phim đã quay ở đây. Trong đấy có cả những bộ phim mà họ làm giả bề mặt mặt trăng.
cái bề mặt ở trên đường này mình nhìn thấy màu nó cứ thay đổi liên tục, màu vàng, màu trắng, màu xám, màu tím. Anh em tạt vào một thị trấn nhỏ nhỏ, cũng không nhỏ lắm, một thị trấn to nhất trong vòng cả mấy trăm km quanh đây để ăn trưa. Chỗ này gọi là Lee Creek à? Lee Creek. Sáng nay chạy từ kia ra 140 cây. Bây giờ trưa xong rồi, chiều chạy đến chỗ gọi là Black Spring Campsite. Đó, chạy xe cả ngày há mồm ra nẻ hết cả môi. Nhiệt độ buổi sáng thì khoảng 7 đến 9 độ. Đêm thì cái sáng sớm. Ban ngày thì khoảng 21 độ. Cái nắng ở Nam bán cầu này thấy bảo là nó hại cho da, cho nên là nên dùng kem chống nắng. Cứ 1 trên 3 người đàn ông ở Úc này là có thể bị ung thư da. Chiều nay mình đến Black Spring Campsite đúng không? Black Spring. Cách đây bao nhiêu km nữa? Toán nó khoảng tầm 50 cây đi. Và ông chủ, ông manager ở chỗ đấy đang gần đây, ông chuẩn bị nhảy vào đây nói chuyện với nhau. Rowan vừa mới gọi điện. Bốp thì ông bảo đang gần đây. Hay nhỉ. Lốp nào thủng, lốp trước thủng à? Xe Quân đã bị xẹp lốp trước. Phin phóng nhanh quá cho nên bộ đàm gọi không được, cho nên Rohan đang phải cố gắng đuổi theo để gọi Phin quay trở lại. Lâu đấy. Chắc là nó phải 3 tiếng xem hết một phim bố già. Yep. Chỗ này nó là đúng giữa đồng không quạnh chưa. Dãy núi gần nhất kia là xa tít tắp. Sáng rồi chạy xe 100 mấy chục cây rồi, toàn là đất không, đất với cả mấy cây hoen vớ vớ vỉn này này. Rồi bây giờ cho ông kia quay lại vì đồ vá xe để trên xe. Rồi xong. Nếu mà ông kia mà không quay lại với cả cái đồ sửa xe ấy, thì không có cách nào mà tay không mà mở được cái lốp của xe này để thay sắp đâu. Thường là xe nào cũng phải có một bộ đúng không? Nhưng mà bây giờ tại vì đây là đi theo đội. Đi theo đội thì về lý thuyết là chỉ cần mang một bộ thôi. Ông nào mà hỏng thì thay. Nhưng mà có những trường hợp là cái ông mà xịt lốp, xịt phát nó tụt ra, nó chỉ cần rời rút hơn 900 m là sẽ không bắt được sóng bộ đàm. Và thế là thôi, ông ấy sẽ bị để lại giữa sa mạc, chết khô ra. Như mấy con kangaroo bị chết khô như kia. Còn anh em thì đi tiếp. Anh kia đã quay lại và mang theo. You know, I was thinking in my mind that we've gone a long way with no punctures, but I didn't want to say it and jinx us. Right. We've done well to get this far without a puncture. Exactly. Right. This is considered celebration. Anh em đang bảo là không dám nói ra là đi như này mà không thủng lốp, nhưng mà cuối cùng nó thủng lốp rồi, thế là anh em hoàn toàn yên tâm, chứ không lại bảo là đi adventure mà không thủng lốp thì làm ăn gì. Nét đẹp lao động, cong đít sửa xe. Chương trình vá lốp tại giữa đồng không quạnh của chúng tôi nó mới là tập 1 thôi. Tại vì sau khi lắp cái sắp mới vào bơm mãi thì nó không thấy hơi đâu cả. Khả năng cao là cái sắp nó đã tèo, bây giờ lại tháo ra thay một cái sắp khác. Chương trình vá lốp tập 2. Gần 1 tiếng sau khi lắp ra lắp vào lốp thay sắm 2 lần thì nó cũng hết 1 tiếng thật.
Ở đây có một con xe cũ để kia, để quay lại, không hiểu giữ để làm gì. Đây khu vực này bắt đầu có một số trang trại, người ta tích trữ nước để chăn nuôi hay sao ấy. Hey, shadow radio off. Hey, shadow radio off. Anh em đã đến những nơi ở Warrawina. Ở đây có chú chó chăn cừu rất thân thiện. Give me the ball. Give me the ball. Chỗ này là Warrawina, sầm uất nhất từ trong gần 100 km gần đây rồi đấy. Trong kia là trạm của ông chủ khu này. Thấy bảo khu này là khu coi như là camping đẹp nhất ở trong khu vực, chưa hiểu như nào. Để lát nữa đi ra chỗ camping làm sao. Sit on the rock. Yeah, we're in the campsite. Bây giờ là 6 giờ 15 rồi. Trời gần tối rồi cho nên bây giờ phải nhanh chóng mà dựng lều, nếu không thì sẽ không có ánh sáng. Cơm spam 2 phần, mỗi phần nội trú và tuna. Everybody have your requests for music. I know I keep playing my music. You getting bored of it or what? I mean, That's okay. It's the feeling that, hey, I can't believe I'm doing this now in this country, where before I only seen pictures of this large and like 100 kilometers. Yeah. Seeing nobody. You're living the dream. Yeah. You know that log that we jumped over? Yeah. That was back at Alpana Station. Yeah. Where we're going back to tomorrow. Why not? Could give it a crack. Because why not? Why not? Yeah. I'll start with the small one. If you pull that off and get over it unscathed, you're above him. Ở chỗ miền Nam Australia, cái khu vực Flinders Ranges này là một trong những nơi tốt nhất ở trên thế giới để quan sát bầu trời đêm, tại vì là nó không bị ô nhiễm ánh sáng. Anh em hay ngồi bên đống lửa và ngắm bầu trời sao, có thể nhìn bằng mắt thường mà thấy được cả cái Milky Way luôn, chụp ảnh thậm chí bằng điện thoại cũng có thể thấy được. Đây ngày 5. Nay anh em sẽ chạy ngược từ đây ra ngoài trạm. Chỗ hôm qua chỗ mình đi vào đây, xong rồi sẽ đi ra đường chính, rồi tối nay sẽ đi vào trong cái chỗ Alpana Station. Đi vào trong nó có một cái lán ở giữa rừng, tối nay anh em sẽ ngủ ở trong đây. I'm on the 701 this morning, so I might just do a little lap before we get out onto the gnarly riverbed. See how she feels fully loaded. Đây Quân và Phil đổi xe nhau. Phil sẽ chạy chiếc 701, còn Quân sẽ chạy chiếc 901. Hôm nay tổ lái đến từ Việt Nam lại phăng dẫn đoàn, rất tự tin. Anh em chạy ở những chỗ lòng suối cạn rồi chạy xuyên qua rừng. Mấy đoạn đá này tổ lái từ Việt Nam không hề ngại ngần mà anh free qua ngay. Killing it. Woo! Yeah. Qua đoạn đường đá là đến các đoạn đường đất. Anh em thi nhau phóng rẽ cả đất theo nghĩa đen luôn.
tay quân thì trên những đường này có vẻ như là như hổ thêm cánh. Anh phi rất tiếp, anh băng băng dẫn đoàn, tỏ rõ vị trí chủ nhà. Nhưng mà tất nhiên là chuyện gì đến thì nó cũng phải đến thôi. Right. Try to get on. Anh em đến một cái thị trấn cổ tên là Beltana. Bèn dừng lại ghé vào tham quan. Chỗ này trông như là ngân hàng ấy. General Store. Bách hóa tổng hợp đấy. Đó. Đây là cái nhà thờ đẹp ấy. Cái thị trấn này là có từ năm 1870. Hay. Rời Beltana em tiếp tục đi trên những đoạn đường cát mềm lòng suối. Một đoàn kangaroo chạy qua đường. Tại vì thật ra là mình đang đi trên đất của nó đấy chứ nó đâu có coi đường là của mình. Ở trên những đoạn đường nhựa như này thì anh em thấy rất là nhiều xác kangaroo chết quăn queo ở giữa đường vì bị xe ô tô đâm vì bọn nó cứ chạy ngang đường ấy. Ông Phin còn bảo mình là phải thử một món tên là roadkill, làm từ xác những con kangaroo người ta nhặt được ở dọc đường, không biết có phải không. Thị trấn cổ nữa tên là Parashina. Đây đang dừng ở quán khách sạn, quán rượu của thị trấn. Hey, dog. Tượng con chó. Đây là cái ga thị trấn nhỏ xíu, một cái khách sạn này, tất cả các xe đi chơi qua đây đều vào cái khách sạn này ăn trưa. How long are you ready for this? You've come all the way from Vietnam to outback Australia to become an outback legend. And you've proven that you can do that on the motorbike. Yeah. But to truly be an outback legend, you need to eat an outback meal. So we've ordered for Long a special meal from the Parachilna pub. This is braised kangaroo tail. And I have to say, It looks delicious. it is the best looking kangaroo I've seen in a long time. Bon appetit, my friend. Yeah. Okay, I can do this. You can do this. You're an Because outback why not? legend. Because why not? Yeah. Like beef. Like beef. Yep, so we got kangaroo, emu, Emu and camel. and camel. Yeah. Look at that. Ooh. Camel sausage. Mình cũng gọi món đấy. Kangaroo, đá điểu, và lạc đà. Chơi thì chơi, sợ gì. Look at this rock. Đá đang nước. Điểm ngắm cảnh trên cao. Đây là Razorback.
Đấy. Beautiful. Vậy là anh em đã trở lại Apana Station. Yeah. Hold on, mate. Injury free. My new friend, the Australian legend. Vậy là 5 ngày chạy mô tô adventure off-road các kiểu của anh em đã thành công tốt đẹp, không ai bị thương, không chú nào gãy cái xương nào cả. Ngã và đổ xe, lăn lộn nhấc xe lên xuống thì cũng khá nhiều nhưng mà cuối cùng là không ai bị thương. Vậy là có thể nói là chuyến đi đã thành công tốt đẹp. Anh em tiếp tục lái xe vào trong cái lán ở trong rừng. Còn Rohan thì quyết định bỏ xe máy lại để mang đi bằng cái xe pickup của anh ấy đi vào trong. Anh em tận dụng nốt cơ hội chạy một đoạn off-road cuối, còn có mấy km từ ngoài trạm vào trong cái lán ở trong rừng, cho nên là ai đấy chú nào chú nấy phóng rẽ cả đất. Wow, big one. Cái trạm ở trong rừng mà anh em đang hướng đến này là Quân cũng đã đặt chỗ trước. Và mặc dù là mọi người đã nói cho mình tên của mấy cái chỗ này rồi nhưng mà mình cũng không thể nào mà nhớ được. Này là Nungawutna Hut. Hả? Nungawutna Hut. Chỗ này anh em sẽ ở đây buổi tối nay. Nungawutna. Well, we made it back to Nungawutna Hut just now. After 5 days riding, 0 injuries sustained. All bikes are intact, a couple of new battle scars. And I'm happy to report the fastest person back to the hut of all of us, fully loaded, but going hell for net leather, was none other than the new Aussie legend, recent import from Vietnam, my good friend Long. What did you eat today, mate? Emu, kangaroo, and camel. And camel sausage. Yeah. What a legend. Yeah. Welcome to Australia, mate. I did it. Yeah. My man. Còn nốt tối nay để anh em ở giữa thiên nhiên Flinders Range và ngắm bầu trời ngàn sao. Đây cảnh sinh hoạt buổi tối tại trạm gì Nuvaranga cái gì. Hôm nay Rohan sẽ mang cái xe pickup truck kia vào và Rohan sẽ ngủ ở trên cái lều ở trên xe, còn 3 anh em này sẽ ngủ trong trại. Một chuyến đi tuyệt vời. Đối với mình nghĩ là kể cả có khi có điều kiện, có tiền cũng chưa chắc đã có thể thực hiện được nếu như mà không có những người bạn như là Quân, những người bạn rất là lâu năm của mình. Và qua chuyến đi này mình có thêm những người bạn mới là Finn và Rohan. Vừa lựa trại vừa nấu ăn. Rohan đang làm món cheese trông khá ngon. Cảm tạ. Vừa ăn được miếng rất ngon. Mặc dù mình vừa đã ăn hết một hộp tuna xong, vừa ăn cheese rồi xong, rất ngon. Cùng thành ra đây là tour nghỉ dưỡng ẩm thực chứ không phải là tour chạy mô tô hành xác nữa. Oh no. Lại một đêm để ngắm bầu trời ngàn sao ở Flinders Ranges mà chưa biết bao giờ mình có thể thực hiện lại được, nhưng mà biết đâu đấy. Bởi vì tại sao không, đúng không? Because why not?
Đấy, bây giờ anh em đã từ trong hất đi ra. Bây giờ lốt xe lên xe tải để đi về. Bây giờ sẽ lốt 3 xe lên một cái xe tải này. Xe này của Quân, xe này của Quân và con CRF 300 kia, 3 con lên đây. Anh em đã cho được 3 chiếc mô tô lên trên thùng con xe tải này. Xe con pickup vừa luôn cả một con Ford Ranger mà vừa luôn cả 3 cái mô tô. Đang ngồi trên nó không biết xuống bằng cách nào. Đây anh em về đến Oruro chia tay nhau. Bây giờ selfie một cái. Can we go? There you go. Yeah. Cool, man. Okay. Alrighty. All right, boys, drive safe. Bye. Bon voyage. Yeah. See you soon. Cheers, mate. Bye. Okay. I'm going on this side. Bây giờ đến lượt mình lái xe. Okay.